Tết nay anh không thèm kéo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết nay anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu vì đã có em đem lại mong đợi tô thêm vào lòng người tráng chứa mọi nguồn vui. Tết nay anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì môi em cười như trước cả vườn xuân. Tết nay anh không thèm kéo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết nay anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu vì đã có em đem lại mong đợi tô thêm vào lòng người chán chứa mọi nguồn vui. Tết nay anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì môi em cười như trước cả vườn xuân. Anh không thèm kéo mứt vì đã có môi em thơm ngọt tựa sen hồng. Tết nay anh không thèm đi chơi cine hay nhạc hội Đà Lạt hay Vũng Tàu vì đã có em đem lại mộng đời tô thêm vào lòng người chán chứa mọi nguồn vui. Tết nay anh không thèm đốt pháo vì tiếng cười em rộn rã lòng anh rồi. Tết này anh không thèm chơi đánh bài vì trong vòng tay anh đã có em như ngọc ngà. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì môi em cười như chứa cả vườn xuân. Tết này anh cũng chẳng chơi hoa vì môi em cười như chứa cả vườn xuân. Mới đón xuân mới hân hoan mọi nơi, đón
xuân mới quê hương đẹp hơn, có lá hoa có tiếng ca rộn rã. Chúc năm mới quê ta giàu hơn, chúc năm mới tương lai rạng ngời, cho duyên tình lứa đôi đẹp mùa xuân mới. Xin kể nhớ anh cho em mùa xuân đường hoa
vào phố nhỏ nhặt tràn hoa đầy đó. Tình yêu non nước này bài thơ còn xao xuyến dung nắng vàng ban mai. Anh cho em mùa xuân, nụ hoa vàng mới nở chiều đông nào nhung nhớ. Đừng lao sao lá đầy, chân bước mòn hè phố, mắt buồn viên ngọn cây. Anh cho em mùa xuân này tất cả, lộc non vừa chạy lá. Lời thơ thơm cõi đời, bầy chim lùa vạt nắng, trong khói chiều chơi vơi. Đất mẹ gầy cỏ lúa, xanh mây mùa, ngoài đê diều căng gió, phòng câu hò đôi lứa, trong xóm vang chuông chùa, trăng sáng soi liếm dừa, con sông dài mây nhanh, cát trắng bờ quê xưa. Anh cho em mùa xuân, trẻ nô đùa khắp trời, niềm yêu đời phơi phới. Sữa ngọt dải đất hiền chim hót mái nhà xinh kề nhớ. Anh cho em mùa xuân đường hoa vào phố nhỏ nhạc tràn hoa đầy đó. Tình yêu non nước này bài thơ còn xao xuyến dung nắng vàng ban mai. Anh cho em mùa xuân bạn thân mến, nghi thức buổi lễ du quy của cô dâu Kim Ngọc Sánh Diên cùng chú đệ Công Thành do âm thanh ánh sáng và hiệp pháp kết hợp cùng gia đình thực hiện giờ đây sẽ được bắt đầu. Kính thưa bà con cùng toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi tiệc cưới hôm nay, và ngày hôm nay là ngày 16 tháng 1 năm 2019, cũng nhằm ngày 11 tháng 12 năm Mậu Tuất, cũng là ngày lễ thành hôn của đôi uyên ương Kim Ngọc và Công Thành. Hôn lễ được tổ chức tại gia đình mà toàn thể quý vị đã nhấn chút thời giờ của mình đến dự cùng góp phần cho buổi tiệc lễ thành hôn hôm nay của đôi uyên ương Kim Ngọc và Công Thành được thêm phần ý nghĩa và trang trọng hơn. Chính vì vậy, ngoài hiệp xin thay lời gia đình gửi đến toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất, và kính chúc quý vị có được ngàn sự như mơ, chịu sự như ý, tiền sự bất ngờ, gia đình lần hạnh phúc. Kính thưa quý vị, hôn nhân là sự việc trọng đại mang ý nghĩa cả đời người, và đó là ước mơ hoài bão ngọt ngào nhất của các đôi trai gái. Ngày đêm mong ước chờ đợi, họ đã trải qua bao tháng đợi năm chờ. Cuối cùng, những ước mơ chung đôi ấy đến ngày hôm nay đã chính thức trở thành hiện thực của cô dâu Kim Ngọc và chú rể Công Thành. Vâng, từ tình yêu để đi đến hôn nhân, anh chị đã trải qua bao năm yêu thương chăm chút tình yêu cho nhau. Giờ đây, khu vườn tình yêu của hai bạn đã chính thức nở đầy hoa thơm trái ngọt. Và ngày hôm nay là ngày bất niên hảo hợp, vạn vật tinh tú giao hòa, cũng là ngày ông Tơ và Nguyệt đã chính thức xây riêng cho đôi uyên ương Kim Ngọc và Công Thành được nên duyên trồng gờ. Đó cũng là sự thống nhất của thông gia hai nhà để cho chiếc xe hôn nhân tình yêu được mang tên Kim Ngọc sáng mai này chính thức cập bến mái nhà hạnh phúc Công Thành. Và tình yêu còn gì đẹp hơn phải không quý vị? Quê Hiệp cũng tin chắc rằng những ai yêu và được yêu, và tình yêu ấy sẽ được nhân đôi khi cùng người mình yêu dắt tay nhau bước lên những cửa hôn nhân, xây nên tổ ấm gia đình tình yêu và hạnh phúc. Thấy mới biết trăm hoa đua nở một giờ cũng không bằng một phút đợi chờ hôm nay. Và ngày hôm nay là ngày hạnh phúc nhất của đôi uyên ương Kim Ngọc và Công Thành.
Chính như vậy, Quỳ Hiệp xin mời toàn thể quý vị chúng ta có mặt trong không trường quý hôm nay hãy hướng mắt về cửa cổng UV cho chàng vỗ tay để đón chào Tân Lan và Tân Gia Nhân. Nhất đời người họ tay trong tay đang cùng nhau bước đi trên con đường nối đầu tiên của đôi bạn. Họ đã phải lòng nhau qua câu nói lời tỏ tình thật dễ thương. Chính vì vậy mà đôi phi hương hôm nay muốn gửi thông điệp này đến cho tất cả quý vị. Và lời tỏ tình của chú rể Công Thành đã nói rằng: ước gì anh cưới được nàng chung cha chung mẹ để mình sống chiều có nhau. Và câu nói ấy đã phải lòng cô dâu. Kim Ngọc cũng đáp lại: anh về quốc đất trồng cao, cho em trồng ké dây chầu kế bên, mai sau chầu nọ lớn lên cao kia ra trái thì mình nên vợ chồng. Và tình yêu của hai bạn đã bắt đầu từ đó, và họ đã trải qua bao năm tìm hiểu nhau, và rồi cuối cùng buồn cao cùng với miếng trầu đã làm nên nghĩa phu thê. Mẹ cha đã định em về với anh hết rồi, áo tím áo xanh, bây giờ Kim Ngọc đã có Công Thành là chồng. Vâng, và chúng ta cho chàng vỗ tay để chúc mừng cho đôi duyên của chúng ta được trăm năm hạnh phúc ạ. Vâng, giờ đây trên sân khấu có sự hiện diện của đôi Quyên Hương cùng MC Hoài Hiệp. Xin gửi đến toàn thể quý vị lời chúc sức khỏe thành đạt, lời chào chân trọng thân ái nhất. Vâng, và để đáp lại tấm chân tình mà quý vị đã không ngại quãng đường gần xa cũng như dính chút giờ vàng của mình đến dự cùng góp phần cho buổi tiệc lễ thành hôn hôm nay của đôi Quyên Hương Kim Ngọc và Công Thành được thêm phần ý nghĩa và trân trọng hơn. Ngay giờ này đôi Quyên Hương của chúng ta cũng có đôi lời chia sẻ cùng toàn thể quý vị ạ. Vâng, và ngày vui trọng đại hôm nay của đôi Quyên Hương vui quá quý vị, cho nên không thể nói lên lời được, cho nên Hoài Hiệp cũng xin thay lời cảm ơn đến tất cả, lời cảm ơn đến tất cả quý vị, sự hiện diện của quý vị đã dính trước giờ vàng của mình đến dự và có những lời chúc phúc cho đôi Quyên Hương trong ngày cưới hôm nay. Đó là niềm vinh hạnh của gia đình cũng như là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của đôi Quyên Hương trong ngày cưới hôm nay ạ. Và Hoài Hiệp cũng xin chúc toàn thể quý vị dự buổi tiệc cưới hôm nay và dùng những món ăn thật là ngon miệng và tràn đầy hạnh phúc. Kính thưa quý vị, trong quá trình tiếp đại có nhiều điều sơ sức thì rất mong quý vị vì tình thương mến thương đối với gia đình mà bỏ qua cho. Kính thưa quý vị, và ngày vui trọng đại hôm nay của đôi Quyên Hương của chúng ta thì Hoài Hiệp cũng xin mời toàn thể quý vị chúng ta rót cho mình đầy những ly rượu, ly bia và để cùng chúc phúc cho đôi Quyên Hương ạ. Xin mời quý vị ạ. 1, 2, 3. Được không ạ? Nếu mà muốn thì cho chàng vỗ tay đi ạ. Vâng, và theo kinh nghiệm của ngày xưa, người xưa thì lúc mà khi mới quen nhau muốn hôn một cái ôi sao thẹn thùng, bây giờ đã nên vợ thành chồng muốn hôn cho đặng để thỏa lòng ước mong. Vâng, xin mời hai bạn và bỏ cái tay ra được 7 trai và 1 gái. Còn nếu cô dâu hôn má phải của chú rể sẽ sinh ra 9 gái và 1 trai. Còn hai người hôn bờ môi mộng mị của nhau thì sẽ sinh ra được 1 trai và 1 gái. Như vậy Hoài Hiệp hỏi hai bạn hôn ở đâu ai hôn trước? Có quá hả quý vị? Vâng, ông Hoài Hiệp cũng xin thay lời cho đôi Quyên Hương. Ngày xưa thì hai bạn muốn ước mơ là mình được người của nhau và chung chung một nhà. Bây giờ hai bạn đã thành sự thật rồi, tụi muốn không có đâu tùy đi ha. Một chàng vỗ tay quý vị luôn, chỗ nào cũng được hết á. Một chàng vỗ tay thật tôi quý vị. Hôn lại không chịu, hôn lại từ từ, hôn bờ môi nha. Nó sanh ra một trai một gái nha, chứ còn hôn chỗ khác là sanh nhiều lắm á. Từ từ quý vị nha, chỗ đẹp. Rồi. Vâng, và nghi thức buổi lễ thành hôn của Kim Ngọc và Công Thành đến đây là kết thúc. Xin mời hai bạn trở về bàn tiệc để tiếp đại quý quân khách ạ. Đừng có sống đôi
bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình. Khi ta đứng nhìn một đàn con xinh, tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Túp lều lý tưởng đó, túp lều lý tưởng đó, túp lều lý tưởng của mình. Bà con đổ tay, còn không được im lặng cho tôi biết là mình ca dở nha. À, với câu chúc ngày cung tăng cân đồng, thank you.
phố phường hoa. Từng giàu lanh bước đến phường, rồi ngày mai sẽ ra đi phương trời. Biết đâu buồn đời nếu tư đi, biết đâu cuộc đời ngày mai đổi thay, mà thôi vẫn còn nhớ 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 phút giây ban đầu. Ngày mình bước chân đường, em đã xa ngang rồi, đành thôi nhớ mong rồi theo gió đông, tình yêu đã băng qua những cuối trời. Tôi tìm đến thân em ngày cuối hạ, cười hôn nay rất là ngọt ngon. Ngỡ ngàn khi hoa lá đan nhau kết thành hai chữ vui. Thì thò em thương sao sao tay lừa đã buồn, còn thương đau gối tròn vào đời đêm. Lời hẹn xưa bất ngờ người già đi tình lỡ nhiều tình yêu nan chân đi bói uốn tàn cho sầu người ta. Người mà sợ đành có nhau mà ngang, ta ấy mới dễ dễ người ta. Công thần được cho năm hạnh phúc hôm nay, theo lời yêu cầu của tổng thầy, quý vị còn lại trong hôn trường cưới. Vâng, sau tiếng hát của anh Sơn, doanh nghiệp vàng bạc đá quý, anh Sơn doanh nghiệp vàng bạc đá quý của chúng ta. Đón xuân trắng ngàn xuân năm nay đẹp bội hồn, ngắm sừng hoa mùa đời trời, đòi hương thành quân giữa đêm trời đi bão xuân. Tôi đón xuân giữa đông cỏ chín chín, để cho đất nước vui tròn mùa xuân thắm xinh. Xuân đến mang cho một niềm tin, đất mẹ vui bình yên, dù cày đêm nhiều lương hạnh phúc gian chiến. Sẽ những mối lương duyên mãi tranh chung mong gia đình lại đón viếng. Xuân tới đây với muôn ngàn tiếng ca, trong trăng sáng năm nay được tuần hoa.
xuân vui vẻ năm nào, cùng xuân quên hết những chỉ một năm đã qua. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đông quê, hương vị bàn tay má không quen. Em sẽ là con dâu ngày thân, anh dứt về khoe đặt hội thân. Dẫu hiền về nhà buồn em biết bao, gặp ai cũng mừng. Anh sẽ như là chính.
gái lấy chồng. Cái lễ này tôi không có hơi từng chân thật.
Nó lớn đi. Tôi đi lưng quá hả? Hai cái đầy tràn rồi. À, à, thiếu. Chúng năm có chạm về mới được con. Cái này nó đầy luôn. Nó xỉn dữ lắm á. Đầy luôn. Ừ, đầy luôn Ngọc. Giếp ngâm đất lạc. Cô dâu hôn em bé cái cô dâu. Hôn em bé mấy thằng cô dâu. Trời ơi cô dâu. Cái gì nha. Còn xe mà ở để nó tụt tụt kéo lên đầu. Mẹ nói đó. Bố mẹ. Trời ơi. Nó con mẹ. Mẹ nó con mẹ. Nó con mẹ. Chẳng dễ gì đâu, ba bên bốn hồ
chồng em dâu biết không, đứng ngồi nói nặng lừa lời. Dù người ta yêu thương, con nhớ đừng xem là thương. Xuất gia rồi cùng phu con nhé, cấm ngôn dung đức hạnh, trọn đời con thờ lần xe hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong lần xe hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong lòng. Dặm ngàn thân gái đục trong một lần xe hoa pháo hồng, suốt đời khắc ghi trong.